Bạn muốn hẹn hò, chương trình được sự tài trợ bởi nhãn hàng Yêu Man Gel, thuốc dạ dày chữ Y, bảo vệ niêm mạc, giảm nhanh cơn đau dạ dày. Ngay bây giờ thì Quyền Linh và Cát Tường giới thiệu đến quý vị và các bạn hai cặp đôi, và chúng tôi sẽ cố gắng làm chiếc cầu nối để họ có thể bấm nút hẹn hò để có thể hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn. Bây giờ mời quý vị đến với cặp đôi đầu tiên. Để em rất thích coi cái phim kiếm hiệp và em có biết được một số cái giọng nói của các nhân vật ở trong phim. Giọng đúng dạ, không? Giọng đúng. Mời bạn nam. Rồi đi bạn. Mời bạn nữ. Bây giờ mình giới thiệu về mình đi bạn. Em họ tên đầy đủ là Lê Văn Trường. Hiện tại em đang sinh sống tại Thủ Đức và công việc chính của em là làm trong phòng chuẩn bị sản xuất thuộc công ty của Việt Tiến. Sản xuất quần áo đúng không bạn? Dạ. Rồi quê em ở đâu em? Dạ, quê em ở Ninh Thuận chị. Rồi bây giờ mời bạn gái giới thiệu. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và bạn nam bên kia. Em xin tự giới thiệu, em tên là Phạm Thị Tuyết. Năm nay em 26 tuổi. Quê em ở Đồng Nai và hiện tại em đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Công việc của em là làm bên kế hoạch của một công ty may ạ. Dạ. Coi như là cũng liên quan đến nhau đó, quần áo luôn đó. Dạ. Em ở quận mấy vậy em? Dạ em ở quận 12 anh. Gần không em? Dạ cũng gần không? Rồi bây giờ điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Về điểm mạnh của em thì là em siêng năng, em biết kiên nhẫn và biết quan tâm đến mọi người xung quanh. Em cũng biết nấu ăn á, nhưng mà không có được giỏi lắm. Về điểm yếu của em á, thì em hơi nóng tính một xíu. Thí dụ như mà em đi làm về á, mà em thấy nhà cửa mà bừa bộn á, em bực lắm. Rồi điểm mạnh điểm yếu của chàng trai mình là gì nè? Điểm mạnh của em thì tính em nhiệt tình, luôn luôn giúp đỡ người khác. Mà đôi khi mình nhiệt tình quá thì người ta tưởng là mình có ý đồ gì với người ta. Em thì có cái khả năng vẽ tranh thư pháp trên trái cây. Mấy cái dịp Tết thì em thường tham gia mấy cái hội để em vẽ. Rồi, vậy là giỏi đó. Khuyết điểm? Em còn một cái ưu điểm nữa chị Cát Tường. Còn nữa hả? Ta chưa kể hết ưu điểm mà hỏi khuyết điểm rồi. Kể lẹ lên. Để em rất thích coi cái phim kiếm hiệp và em có biết được một số cái giọng nói của các nhân vật ở trong Dạ phim. giọng đó đúng dạ, không? Giọng đúng. Dạ. Rồi thử nói vài câu coi. Em còn một cái nữa. Nữa hả? Tiếp tục đi. Em thì sống tự lập từ nhỏ nên những việc mà bạn nữ làm được thì em đều làm được hết. Nhưng mà có một cái em làm không được. Cái gì? Xin con. Trời ơi, ông đẻ được luôn nữa thôi, khỏi em mà nói đẻ luôn được rồi. luôn rồi, khỏi nói ngồi đây làm chi. Dạ. Rồi bây giờ giả giọng thử coi sao. Tất cả mọi người ở đây hôm nay chậm tới đây ban một cái chiêu lệnh tuyển một người. Tổng quản thái giám, người hãy ban chiêu lệnh. Dạ hoàng thượng. Ông mời bà mối Cát Tường tiếp chị. Tiếp chị. Dạ, hay lắm nghe. Phụng Thiên thừa dẫn hoàng đế chiếu viết. Hôm nay ta tới đây muốn tìm được một ý chung nhân của mình để cùng nhau xây dựng một gia đình hạnh phúc. Dạ có em. Nếu mà được thì mà ta cũng nói đi. Đây là lần đầu tiên ta tham gia và cũng lần đầu tiên ta tỏ tình với bạn gái. Không biết làm sao nhưng hy vọng là quý vị khán giả có gì sai sót có thể bỏ qua cho ta. Và mong rằng cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò này là một chương trình rất là bổ ích. Nhớ nhấn like và share cho mọi người cùng xem để cùng nhau tìm một nửa của mình. Cũng có duyên ha, nhưng mà hơi căng thẳng xíu, nếu mà bình tĩnh bạn còn làm tốt hơn Đúng nữa. rồi. Mốt mà làm lại đi anh đóng thái giám cho. Đó là thế mạnh của em đúng không? Rồi. Dạ. Rồi thế yếu. Em sợ con gián, con bồ xích. Bồ xích nó thúi lắm, nó hôi lắm. Đúng Sợ, rồi. đúng rồi. Em có một lần em ăn cái tô bún mà em ăn rất là ngon, đến cuối cùng Em ăn trúng bò xích đúng không? Dạ đúng rồi. Nó ngon à? Dạ không, ám ảnh luôn. Đâu có ám đâu, nó ấn tượng lắm á. Em đi xe em hay nói nhảm một mình á. Tại vì lúc mà hồi xưa em có một thời kỳ là em đi làm rất là xa thì mình mệt mỏi hay buồn ngủ thì em chọn cái cách là mình đọc thoại, mình tự nói chuyện với mình. Sao không hát đi, tự nhiên nói chuyện với mình ta nói khùng á. Em có chí cầu tiến rất là nhiều. Ở một giai đoạn thôi, em cần một cái bạn nữ ở phía sau mình ủng hộ mình. Em nghĩ đó là một cái phương pháp tốt nhất dành cho em bây giờ. Ủa cái gì đâu có Cuối tật xấu cùng gì tật xấu đâu. là cái gì? Dạ là em hơi nản chí giữa cái cuộc Nản chí. Rồi. Hơi nản chí hay bỏ Không cuộc có giữa bản chừng lĩnh á. đó. Mẫu người lý tưởng của em là gì? Thứ nhất là bạn đó phải gọn gàng, sạch sẽ. Và thứ hai là bạn đó là không gia trưởng, không nóng tính và không keo kiệt.
Với lại em cũng thích một bạn nam á, là biết nấu ăn. Về á, hai người sẽ cùng làm chung với nhau. Hoặc là nhiều khi mà em đi làm em tăng ca á chị, hoặc là em đi công tác á, thì có thể bạn đó ở nhà á, thì có thể là tự nấu ăn cho mình được. Bây giờ em thấy á, ra ngoài á, ăn thì nhiều quá thì cũng không có tốt. Có cái điều gì em không thích ở người bạn trai không? Ích kỷ vậy. Không biết quan tâm đến mọi người xung quanh, hay hời hợt đó chị. Hứa đi anh, nếu mà mình hẹn hò thì anh phải quan tâm đến người ta nhiều hơn nha. Dạ em hứa. Trời ơi, Rồi. chưa gì hứa rồi. Rồi em Người muốn, nào mà hứa nhanh vậy là không được. Em phải từ bình tĩnh để xem nói chuyện một hồi như thế nào mình, thấy không? Dạ. Mình hứa vậy ta hứa nhanh quá ta nói hứa lèo. Bây giờ em muốn mà tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Phải biết giúp đỡ mọi người xung quanh, và đặc biệt là người già và trẻ em. Rồi, có, bên này có. Không có nhuộm tóc nó nhiều màu á, em thấy nó khó chịu. Anh ơi, em hơi nhuộm tóc. Em có nhuộm màu vàng, được không anh? Không, nhuộm tóc nó đẹp chứ có gì đâu em. Bây giờ thời buổi hiện đại rồi. Dạ em Kia- chào chị. Thí dụ nhuộm giống chị Tường vậy nè, nó chút xíu vậy nè, được không? Dạ đẹp mà. Còn điều gì nữa không? Điều gì không thích ở người bạn gái nữa không? Hay xe xu đua đòi. Đua đòi, Dạ. yên diện. Dạ đúng. Mẫu người con gái mà em nghĩ á là biết cách dung hòa giữa truyền thống và hiện đại. Ví dụ mình đi ra ngoài đường mình ăn tiệc hay mình dự cái gì đó thì mình có thể ăn mặc nó thoáng một xíu. Nhưng mà về nhà rồi á thì cũng có con cái rồi thì mình phải mặc bình thường xíu thôi. Đôi lúc mình mặc thoáng quá thì con cái nó bị ảnh hưởng theo, thì em lo. Nói chung phải tùy đúng chỗ, đúng Dạ nơi. đúng, dạ đúng Ăn chị. diện có lúc đúng Có không? vẻ Dạ. chàng trai này hơi khó tính. Hơi gia trưởng đây. Dạ không, em không có gia trưởng. Rồi, bây giờ lấy nhau về thì lập nghiệp ở đâu? Mình có làm dâu gì không? Em lập nghiệp ở Sài Gòn luôn. Chắc là không làm dâu, có thằng em của em ở nhà rồi. Vậy là mình lập nghiệp thành phố luôn đúng không? Dạ. Bây giờ mình chưa có nhà cửa gì hết, mình có cái kế hoạch là làm sao phát triển kinh tế, bao nhiêu năm thì mình sẽ mua nhà để an cư lạc nghiệp không? Dạ có chứ chị. Bao lâu? Dạ 5 năm. Phải cố gắng an cư lạc nghiệp còn cho con cái nữa ha. Dạ đúng rồi. Thôi cơ bản là chị thấy em nhà trai là được. Xuất Dạ. sắc. Để em đại diện nhà trai qua xem mắt nhà gái coi sao nha. Dạ anh xem giùm em. Ồ, Chào anh Quyền Linh. chào em gái. Dạ. Nãy giờ em nghe chàng trai bên đây nói chuyện như thế thì em tưởng tượng anh ấy là một người như thế nào? Theo em tưởng tượng của em thì anh ấy chắc là hơi mập mập một xíu, tóc tai chắc gọn gàng, mà em nghĩ là bạn nam bên đó mặc áo sơ mi màu xanh. Dạ. Nó hơi trắng trắng chút xíu. Chị áo sơ mi màu xanh đó. Màu xanh nè. Anh hỏi em nha, nếu một chàng trai mà cũng hơi khó tính như thế thì làm gì để em có thể giải quyết được vấn đề khó tính ở người chồng của mình? Thì em nghĩ chắc là chỉ có một cách duy nhất là khuyên bảo từ từ thôi. Ý là hôm nay mình nói một ít, ngày mai mình nói một ít, Nói ngày hoài mốt vậy mình đó nói hả? một ít. Ta gọi là càm ràm đó. Nếu người nào khó tính quá thì mình dễ tính là xong, có gì đâu. Không, nhưng mà anh, giống như là có một số chuyện á thì mình có thể dễ tính, nhưng mà có một số chuyện á thì mình không thể nào dễ tính được. Được rồi. Thôi được rồi, hôm nay anh nghĩ rằng cũng duyên số ha. Dạ. Đàn gái cũng dễ thương em. Dạ. Được rồi. Hôm Bây nay giờ em quan đi trọng với là ai hai đứa nè? gặp mặt thôi. Dạ, hôm nay em đến đây cùng với em gái của em. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào anh bên này với lại chào bên nhà trai ạ. Thì em là em gái của chị Tuyết ạ. Tính của chị rất là hiền. Khi mà mới tiếp xúc ở bên ngoài á, ai cũng nghĩ là chị khó tính. Anh bên này á thì làm sẽ khá là phù hợp á, tại vì chị em thì tính hơi nhút nhát và ít nói. Thì anh bên này á thì cũng hài hước, vui vẻ. Thì em nghĩ là hai người sẽ bù trừ cho nhau được. Thì em mong là cả hai cùng bấm nút để cho nhau cơ hội ạ. Cảm ơn em gái. Em đi với ai? Dạ em đi với bạn thân của em. Bạn thân. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn gái và chào gia đình bạn gái và mọi người ở trường quay ạ. Mình là bạn thân của Trường trong nhiều năm rồi. Ở vị trí một người bạn á, thì mình thấy Trường á, là một người chân thật, biết suy nghĩ, trách nhiệm với gia đình. Ở đây thì Hà thấy bạn gái nãy giờ bạn sẽ hiểu được và sẽ ủng hộ cho Trường về vấn đề này. Rất hy vọng là hai bạn sẽ có cơ hội tìm hiểu nhiều hơn. Người bạn thân có vẻ Bạn thân mà bạn gái em thấy sao? Cổ ảnh nhiều bạn thân lắm mà toàn bạn gái không à. Chị ơi, nhưng mà là bạn gái này là quen nhiều năm, là bao nhiêu năm hả chị? Hà quen với Trường thì cách đây cũng khoảng là 8 năm hơn rồi. Nếu 8 năm á, nếu mà hai người mà có thích nhau á, thì có yêu nhau á, thì bây giờ thì bạn nam đã không đến chương trình này rồi. Em nghĩ là như vậy. Hay quá. Thôi, bây giờ mình kéo màn lên cho hai bạn gặp mặt nha. Dạ. Thoải mái lên chàng trai. Bây giờ quan trọng là hai bạn thôi đó. Gia đình rồi, ý kiến rồi xong hết rồi ha. Không gian này là của các bạn đó. Rồi, mời hai bạn. Chào bạn. Dạ, chào anh. Anh đến chương trình này anh có cái món quà tặng em. Dạ vâng. Dạ em cũng có một món quà muốn tặng anh. Rồi cảm ơn em.
Lúc nãy giờ thì anh đi ghé rất nhiều cái shop, nhưng mà anh vô cái shop anh thấy cái bông hoa này là nó đẹp, anh lựa nó nhiều rồi. Nhưng mà đôi lúc thì mình lựa chọn thì nó không có được vừa ý cho lắm. Và anh thấy hôm nay á, bông hồng đẹp nhất là em. Anh nghĩ sao nếu như mà em hơi ít nói một xíu và em hơi thụ động á? Thì em mới nói thì anh nói nhiều một xíu. Và anh cảm nhận như thế nào về em? Qua nãy giờ anh Quyền Linh với chị Cát Tường nói. Thì anh thấy em mới đầu anh nhìn anh thấy em dễ thương, cũng khá là hợp với cái người giống anh. Nhưng mà anh không biết em có chấp nhận được với một người mà lo cho công việc hơi nhiều xíu, mà anh hơi nhút nhát về cái vấn đề mà bày tỏ. Đôi khi mình không nói ra được. Thực ra thì theo em nghĩ á, nếu như mà anh hơi nhút nhát về bày tỏ bằng lời nói á, thì anh có thể bày tỏ bằng hành động, không nhất thiết là phải bằng lời nói. Bởi vì thực tế là em á, khi mà bày tỏ tình cảm mà bằng lời nói á, em thấy em cũng ít. Chủ yếu là em thực hiện bằng hành động không à. Anh thì ba mẹ cũng hối lắm rồi. Thì lúc đầu Tết về ăn Tết thì ba mẹ cứ nói mày cưới vợ đi để tao có cháu bồng. Em thì em thấy ba em hút thuốc nhiều quá, em lo cho sức khỏe của ba em lắm. Sao đang kể chuyện cho bạn gái mà xưng em vậy? Không, em quên nhìn chị Cát Tường. Thì thực ra thì em cũng vậy. Tại vì năm nay em 26 tuổi rồi. Em về quê thì mẹ em cũng hối á. Ngày nào mẹ em cũng điện thoại đến hối hết á. Ví dụ như nếu mà kết hôn rồi thì em có việc phải ở với gia đình không? Anh có phải ở rể không? Nhà em thì có 3 chị em gái. Nhưng mà bố mẹ em thì không có quan niệm là nhất thiết phải ở rể hay không ở rể. Tùy vào anh và em thôi. Anh sợ ở rể à? Không. Em cảm nhận anh từ nãy giờ như thế nào? Cảm nhận thì anh vui tính. Anh rất là dễ thương. Cảm ơn em. Anh thì anh sợ rán rồi sợ mấy con đó. Còn em thì em chẳng sợ con nào hết. Con rắn thì cũng không sợ nữa. Dữ dằn ha. Con gì anh cũng không sợ. Bạn gái nãy có nói á, là bạn ấy cũng không cần phải nói, hành động thôi. Thì bạn có thể hành động điều gì đó để bạn gái tin rằng bạn có tình cảm với bạn ấy. Hành động đi em. Cho anh nắm tay em được không? Rất là ấm chị Tường. Em đang rất là run. Nắm tay cũng chưa chắc là phải yêu đâu. Chúng ta để tay vào nút bấm đi các bạn. Giống như yêu cầu của bạn nữ là không cần nói, chúng ta chỉ cần hành động thôi. Và bây giờ hành động của các bạn như thế nào đây để biết hai người hẹn hò và yêu nhau sau 3 tiếng đếm? 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Bắt đầu từ bây giờ chúng ta đã chính thức hẹn hò với nhau rồi đấy. Nắm tay nhau đi nào. Dạ. Bây giờ em gái cảm giác thế nào khi mà chàng trai làm những hành động đó? Hơi hồi hộp anh. Hôn cô gái đi nào. Anh xin phép. Đó. Tuyệt vời. Vậy nha em trai. Dạ. Mạnh mẽ lên. Đây là những vé xem phim gửi tặng cho hai em ở cùng đạp Cinebox 212 lý chiến thắng. Quà tặng dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Đây là quà tặng một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một phiếu giảm giá 25% nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Gửi tặng hai bạn phần quà của nhà tài trợ Ilman Gel. Sớm báo tin vui cho chúng tôi nha. Người lạ ơi, hãy cho tôi mượn bờ vai gì đó. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai. Dạ cho em mượn bờ vai là em dựa liền luôn đó. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời quý vị. Mời bạn nữ. Mời bạn nam. Ngồi đi em. Rồi, mình giới thiệu đi em. Lời đầu tiên em xin chào chị Cát Tường và chú Quyền Linh. Chào tất cả mọi người. Chào bạn nam bên kia mà. Rồi, mình tên gì em? Dạ em tên là Nguyễn Thị Linh, em năm nay 26 tuổi. Con tên Linh luôn hả con? Dạ. Em đang làm kế toán tại công ty xây dựng ở bên Bình Tân ạ. Làm kế toán hả? Dạ. 26 tuổi mà tôi tưởng 16 tuổi, tưởng chưa đủ tuổi tham gia chương trình chứ.
Quê em ở đâu? Dạ em sinh ra và lớn lên ở Đắk Lắk và quê gốc em thì ở Hà Tĩnh ạ. Và hiện tại là mình đang làm việc ở bên sống và làm việc ở Bình Tân ạ. Bình Tân. Dạ. Rồi, mời bạn trai. Dạ em xin chào khán giả chương trình và chào hai MC Cát Tường và Kiền Linh. Và đặc biệt là Quyền Linh là MC mà em hâm mộ nhất. Cảm ơn em. Em tên là Đặng Quốc Uy. Em năm nay 31 tuổi, em quê ở Sài Gòn. Công việc làm của em là nhân viên văn phòng. Uy hả? Uy tín anh. Uy tín đó hả? Dạ. À. Rồi, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em là em không uống rượu, không hút thuốc lá, Tốt. không cờ bạc. Hay quá. Và điểm yếu của em là đôi khi em hơi cáu gắt. Hơi gì? Cáu hả? Hơi cáu thôi. Người hiền thế này mà cũng hơi cáu nữa hả? Dạ. Mời bạn gái. Ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Ưu điểm của em là sống rất là biết quan tâm người khác. Em là một người rất hòa đồng, cũng hay nói nhưng mà chỉ với người quen thôi. Còn gặp người lạ thì em cứ như là bị lạ á chị, nên mình không có quen nói chuyện nhiều với người lạ. Ngại tiếp xúc người lạ ha. Dạ. Người lạ bây giờ mới là quen đó. Người lạ ơi, hãy cho tôi mượn bờ vai gì đó. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai. Dạ cho em mượn bờ vai là em dựa liền luôn đó. Trước lạ sao quen ha. Dạ chú. Bây giờ con cho chú biết là con đã trải qua mấy mối tình rồi. Dạ chú Quỳnh Linh, con trải qua 2 mối tình rồi ạ. Một mối tình là năm con mới đi học cao đẳng đầu tiên á. Thôi yêu Dạ. sớm vậy. Còn một mối tình là cách đây 3 năm rồi ạ. Lý do quen được bao lâu rồi? Lý do sao chia Dạ tay? bọn con quen được 1 năm nhưng mà do con bị tai nạn á, nên con về nhà rồi. Nói chung là xa về khoảng cách địa lý nên bọn con quyết định dừng lại. Nói chung là tình yêu chưa đủ lớn cho Dạ, nên đúng là rồi. chưa có giữ nhau được. Dạ, ha. dạ. Thôi thì thôi, giờ mình có người yêu mới. Dạ đúng không? rồi. Rồi, bạn trai tình trường thì sao em? Dạ em thì nếu như chính xác thì chưa có mối tình nào hết chị ơi. Hả? Chưa có Chưa luôn yêu hả? lần nào? Dạ. 30 mấy tuổi chưa yêu lần nào hả? Dạ nếu tính ra thích đó, thì hồi xưa thì có học cấp 3, có thích một bạn nữ từ năm lớp 10, lớp 12. Rồi trong cái công việc hàng ngày không có gọi là thổn thức với một trái tim nào khác giới nữa hả? Dạ do em cũng đi làm với lại em tham gia hội đoàn á, cho nên là em chỉ tập trung vô những cái đó thôi. Đi làm rồi về là tham gia hội đoàn rồi đi tập thể thao này nọ thôi. Vì tình trường tuy là lớn tuổi hơn Rồi, cô gái nhưng tình trường là nhỏ hơn, ít hơn cô gái luôn. Rồi không có cái không có kinh nghiệm gì hết trơn rồi làm sao rồi biết hôn chăm sóc bạn gái rồi biết không? Dạ cái đó thì tôi em không có tình trường nhưng mà em biết quan tâm chăm sóc với người khác chị ạ. Rồi bây giờ em muốn tìm mẫu người bạn trai như thế nào nè? Một người bạn trai của em là anh ít nói, chủ động trong công việc, có trách nhiệm với gia đình và đặc biệt là không hút thuốc. Uống rượu thì có thể nhưng mà mình uống cái vừa phải để giữ sức khỏe cho mình thôi. cho sức Anh khỏe. khỏi có mấy cái đó rồi mình yên tâm. Dạ. Có cái gì khác nữa không? Có gì khó hơn chút? Anh sống dễ tính một xíu tại em là người khó tính, hơi khó một xíu thì ảnh nên dễ tính. Dễ chứ mà 31 tuổi chưa yêu lần nào mà khó nữa là coi như là quắc luôn á. Dạ. Bạn trai sao? Tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Dạ mỗi bạn gái của em là hiền, nhiều chuyện nhưng mà không Hiền nhiều chuyện là sao? nói nhiều nhưng mà không có nhiều chuyện. Gái thì kỹ tính chút xíu, biết kính trên nhường dưới, quan tâm với lại mọi người trong gia đình. Điều gì em không thích ở người con gái? Nói nhiều chị, dữ với nói nhiều chị. Dữ hả? Dạ. Có dữ không cưng? Dạ không, em không có giữ nhưng mà ảnh vừa kêu là thích con gái nói nhiều mà. Nói nhiều nhưng mà không phải nhiều chuyện. Không có nhiều chuyện á em. Dạ. Nói nhiều em, nói chuyện của mình thôi, đừng nói chuyện thiên hạ. Em nói hơi nhiều nhưng mà chắc không nhiều chuyện. Vậy Dạ. được rồi. Để chị qua chị coi. Chào chị. Chào anh. Sao bao lúm đồng tiền rồi ha. Trời ơi. Chị Cát Tường hôm nay xinh quá. Cảm ơn em. Hôm nay tóc em lạ quá. Bao giờ mình tiến tới hôn nhân được? Dạ nếu như hợp thì sẽ 1 năm tới 1 năm rưỡi chị. Em cái mẫu người em được đặt ra có cái mẫu người lý tưởng giống như ai không? Na ná chị cũng được rồi. Chị á hả? Dạ. Chị dữ lắm. Dễ thương. Chị nhiều chuyện nữa. Nhưng mà không quá nhiều chuyện là được rồi. Quá luôn á. Chị quá luôn á. Chị lo chuyện thiên hạ không à. Trời ơi, nhờ chị lo chuyện thiên hạ vậy mà em mới được lên chương trình này đó. Lành quá ha. Dạ. Được. Lành lắm Nãy giờ bộ. em hình dung bạn nữ bên này như thế nào? Nghe chị nói nhỏ nhắn thì em nghĩ là chắc cũng dễ thương. Dạ. Vậy thôi. Vậy thôi Dạ, ha. em đoán vậy thôi. Đoán vậy thôi ha. Em sẽ bất ngờ. Để anh qua kiểm tra đàn gái sao Dạ nha. dạ anh qua giùm Rồi. em.
Chào Chào. chú Quyền Linh đi con. Dạ. Chào con. Dạ chào chú. Chú chào con. Dạ chào Trời chú Linh. ơi, con đâu có nhỏ nhắn gì lắm đâu. Hả? Con có mét rưỡi. Con có hay ghen không? Dạ con ghen dữ lắm. Nếu con ghen là con làm gì nè? Con giận, con không có nói chuyện gì á. Vậy mà giữ gì? Dạ không nói, không nhắn tin, không nói chuyện gì hết. Mà đụng đến con đó con gạo lên nè. Quạo rồi con làm gì nữa? Rồi con gạo thôi là hết giận là hết gạo. Đâu có gì giữ đâu. Dễ thương lắm. Dạ. Hôm nay là em đi với ai nè? Dạ hôm nay em đi với mẹ và dì Dượng của em cùng với 2 đồng nghiệp cùng công ty. Mẹ, dì Dượng, đồng nghiệp nữa. Dạ. Đồng ha. Cả nhà Rồi luôn ha. cho gặp mẹ em. Chào cả Chào nhà. cô. Trước tiên xin chào thân thiện đến chú Quyền Linh và cô Cát Tường Dạ. cùng bạn trai và gia đình bạn trai cùng toàn thể các bạn. Cháu Linh bên này thì thứ nhất là cháu là con út nhưng mà cháu cũng rất là lễ phép, ngoan ngoãn và biết cầu tiến. Nhìn bên bạn trai bên này thì cũng là hiền lành. Thì các cháu cứ tạo điều kiện cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Đi đến một cái kết quả đến hôn nhân tốt được là điều rất là mừng. Thế là tôi xin hết ý kiến. Khoan cho gặp Rồi cho gặp mẹ luôn, cho gặp mẹ luôn ạ. Cô từ Đắk Lắk xuống à? Vâng, tôi thì quê ở Đắk Lắk. Hôm nay thì tôi xuống đây vì chương trình về cháu, về tất cả các cái vị mà tôi bị bệnh. Mà cũng muốn có vài câu của mẹ Vài mà. câu thì con gái tôi là con út tôi thì 5 người con. Thì tôi đến với chương trình này thì cũng mong các con thì xe duyên mà. Thì thương nhau thì kết duyên với nhau. Dạ, cô thấy con rể tương lai thế nào? Thì cùng xứng, nói chung là thì cháu thì cùng được, nhưng mà mình cũng phải tìm hiểu thêm. Mình không phải thấy đỏ mà tưởng là chính. Thì cũng phải hai bên cùng phải tìm hiểu nhau. Dạ, hay Đó quá. là xe duyên. Rồi cảm ơn chương trình. Cảm ơn cô. Thấy đỏ nhưng mà không phải tưởng là chính. Hay. Rồi bên đàn trai đi với ai? Dạ em đi với ba với lại ba người em của em ạ. Rồi dạ, hay cho có quá. bác trai nữa. Dạ gặp chào bác ạ. Trước tiên tôi xin trân trọng chào anh Quyền Linh, chị Cát Phượng, Dạ. Dạ, Cát trường Tường quay ạ. và các khán giả trong chương trình. Tôi có hai con trai. Cháu đây là út, cháu thì bản tính cũng hiền lành, mà tôi thấy cháu gái đây rất là dễ thương, đó, xinh xắn, nói chuyện cởi mở, đó. Thì nếu mà có về làm dâu gia đình, về gia đình mà hai bên đều út hết, út trai út gái thì tôi nghĩ là nó rất là tuyệt vời. Và cũng mong là bên gia đình nhà gái thì cũng tác hợp, nghĩa là cũng rút thêm vào. Thì coi như là anh Quyền Linh với Cát Tường đã xây một nhịp rồi, thì còn một nhịp nữa thì gia đình hai bên và hai cháu sẽ làm sao để cho nó hoàn thành nốt một cái nhịp cuối cùng. Chú có thể với bà xui tương lai có thể qua bắt tay cái được không ạ? Dạ. Đó, hai sư gia gặp nhau rồi. Hay quá. Biết đâu á là chúng ta sẽ thành thông gia với nhau ha. Cảm ơn chú, cảm ơn cô rất nhiều. Rồi bây giờ tới hai bạn nha. Cố gắng mình tìm hiểu nhau. Gia đình hai bên là ủng hộ hết rồi ha em ha. Cố gắng người nha. Anh Thu Bình thôi. Kéo màn lên. Nào, Rồi. bắt đầu. Dạ chào anh. Anh có cuốn sách tặng em. Dạ em cảm ơn, tặng anh con gấu bông nha. Cảm ơn em. Dạ. Huy tặng một cái quyển sách mà anh thấy rất là ý nghĩa. Đó là Hiểu về trái tim ha. Để anh giới thiệu cuốn sách này chút. Dạ. Đây là cái chữ của anh và cái chữ ký của anh. Ở đây là trái tim nha em, không phải thận. Còn đây là thông tin liên hệ của anh, mọi chi tiết trên đây. Dạ. Có gì muốn tìm cũng nằm trên đây hết. Dạ anh chu đáo quá. Dạ em cảm ơn anh. Rồi hai bạn ngồi xuống đi. Chúng ta có vài phút để trò chuyện nha. Bắt đầu. Em cảm nhận về anh như thế nào? Nhìn anh rất là chân chắn và cũng rất là đẹp trai nữa. Anh có cảm nhận gì về em không? Nãy giờ anh nghe chị Cát Tường nói bên đó anh cũng ngờ ngợ. Nhưng mà giờ anh xác nhận là em rất là dễ thương. Dạ em cảm ơn. Anh có một bài thơ trong mới đọc qua cuốn sách đó anh mới tặng em. Thương nhau thì phải hiểu nhau, hiểu nhau thì phải tin tưởng nhau, mà muốn tin tưởng nhau thì phải thật chân thành với nhau. Dạ. Nhưng mà em nói trước nha, em thì hay ghen lắm. Với em thì em không có quan niệm là em gái nuôi, em kết nghĩa hay là gì đó. Dạ, với em thì những cái đó là không, tuyệt đối là không. Gặp con thì được,
Gặp con thì được, nhưng mà À. gặp người khác là không. Con không chịu. Sao bạn trai mặt hoang mang vậy? Dạ. Mình có thống nhất với ý kiến của bạn gái không? Không, Hay đang tính ra ngồi suy thì nghĩ tới mấy cô em nuôi, chị nuôi kia giờ xử lý sao đây? lấy vợ lấy chồng hết rồi chị ơi. Hên quá. Anh có quan niệm về con gái, con trai không? Ví dụ như mà em lấy anh xong rồi em đẻ con gái không à? Hoặc là con trai không à? Không, Thì anh thì em nghĩ anh con nào cũng là con. Nhưng mà về cái tính nết dễ thương á thì anh thích con gái hơn. Anh cũng thích con gái hơn. Thích trai có được đâu. Lai anh được. Bây giờ một câu để ta chốt lại cuộc nói chuyện ngày hôm nay. Mình đang suy nghĩ gì về người đối diện? Mình đang mong muốn điều gì? Trái tim mình đã rung động chưa? Khi mà gặp diện mạo của em á thì anh bắt đầu rung động rồi. Thì anh thấy là mình có duyên lên đây để mà sau này có một cái tương lai tốt đẹp hơn thì mình sẽ cho nhau một cơ hội. Thì hy vọng tí nữa em sẽ cùng anh bấm nút. Dạ. Bạn gái muốn nói gì nữa không? Còn em thì ấn tượng về anh rất là tốt. Anh một người rất là hiền. Nếu mà tìm hiểu hợp thì chúng mình tới với nhau. Ok. Hay quá. Đặt tay vào nút bấm cho hai bạn. Rồi, chúng ta sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm. Chuẩn bị. Suy nghĩ thật kỹ nha. 1 2 3. Hết thời gian. Hết thời gian. Chúc mừng hai em. Rồi, đầu tiên chúng ta nắm tay nhau đấy. Còn hôn thì cô gái hôn chàng trai trước để học hỏi. Thấy sao? Đã không? Được không lại? Đã thì làm lại. Làm lại. Hay quá. Rồi, chúc hai em hạnh phúc. Đây là chiếc vé xem phim Dạ, của cảm ơn cụm rạp Cinebox 212 để chiến thắng. Trên đó xem phim để yêu nhau nhiều hơn. Đây, quà tặng dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Và đây là quà tặng của nhà tài trợ Ilmanzel gửi tặng hai bạn. Dạ, cảm ơn chị. Quà tặng là một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một phiếu giảm giá 25% nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Rồi, dù nhiều quà chúng ta vẫn nắm chặt tay nhau nha các bạn. Đúng rồi, hay quá, cô này chủ động nè, ôm con kia nữa kìa. Chúc mừng hai bạn, cố gắng nha. Như vậy ngày hôm nay thì chúng tôi đã hoàn thành nhiệm vụ của mình là chiếc cầu nối tạo niềm tin và động lực cho hai cặp đôi đồng ý hẹn hò với nhau. Còn những điều còn lại do hai cặp đôi sẽ cố gắng nỗ lực để tiến tới hôn nhân. Mong rằng một ngày sớm nhất chúng tôi sẽ nhận được thiệp cưới của hai cặp đôi ngày hôm nay. Và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Quý vị theo dõi theo khung giờ rất quen thuộc 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7. Cũng có thể theo dõi lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng tài trợ Ilmanzel, thuốc dạ dày chữ Y, bảo vệ niêm mạc, giảm nhanh cơn đau dạ dày đã tài trợ cho chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại. Rất là thiếu quyết đoán chị, rất là hay do dự lắm nên là em mong muốn tìm kiếm một bạn nam cũng như là quyết đoán để có gì bạn sẽ quyết thêm Phụ chọn như em đúng không? Theo em, anh nghĩ là em có bao nhiêu mối tình rồi? Trời đất, em quen mà anh hỏi anh Quyền Linh. chắc Ai vậy nhiều. Khó tính không? Khó đúng chỗ thôi chị. Tôi thấy khó từ lưa chỗ chứ thấy khó đúng chỗ luôn mà. Tôi thích bạn gái có sở thích giống em. Em mong muốn bạn trai em là một người hiền, thật tha, chủ đạo và có trách nhiệm ạ. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.